Hello and welcome to another video by Johnny. Happy New Year, everyone. Hello. Hi, teacher. And so today, it's a new season, but because today's New Year's Day, but I still teach. Okay. Yeah. Năm mới nhưng vẫn học nhé mọi người. Okay, we have 3 essays to correct today. 3 bài luận để sửa. And we are working on Cambridge 15 academic, test 3, writing test 2. Some people say that advertising is extremely successful at persuading us to buy things. And other people think that advertising is so common that we no longer pay attention to it. You have to discuss both of these views and give your own opinion. They said give your own opinion. It means that you can just say anything. You don't have to pick one side. Không phải mình cho người ta yêu cầu mình là cho nhận định cá nhân của mình, tức là mình muốn nói gì thì nói, thoải mái. Tôi muốn theo phe nào thì theo. Tôi theo một phe tôi cũng ủng hộ phe kia thì cũng được, mà tôi theo cả hai cũng được, mà tôi không theo phe nào hết cũng được, cách nào cũng được. So you can decide whether to follow one and not follow another one, or you can decide to not follow both of them, neither of them, or you can decide to follow both of them. It's up to you. The choice is yours. The Yeah. choice is yours. But you have to understand the question very well. Some people say that advertising is extremely successful at persuading us to buy things. Một số người nói rằng chuyện quảng cáo nó cực kỳ thành công ở cái chuyện thuyết phục chúng ta mua đồ, mua thứ này thứ kia. But other people think that advertising is so common that we no longer pay attention to it. Một số người khác là nói rằng cái chuyện quảng cáo, advertising, nó quá thông dụng, rằng chúng ta không còn chú tâm đến nó nữa, không còn quan tâm nó nữa, không còn để ý đến nó nữa. But these two opinions are not contradicting, okay? Hai cái nhận định nó không hề đối nghịch nhau nha mọi người. So that's why they ask you give your own opinion, but they did not ask you to what extent do you agree or disagree, you know? Chính do cái bản chất của hai cái điều này nó không có trái ngược nhau, nó chẳng trái ngược nhau đâu. Nó chỉ là hai cái opinion khác nhau thôi. It's just these are not two opposite, not two opposing opinion, okay? They are just two different opinions. That is the reason why they do not ask you to what extent do you agree, disagree. They only ask you give your own opinion. Oh, You know? yeah. So it's important to understand the essay title that way. Nó rất là quan trọng để mà hiểu, rất là quan trọng để mà hiểu cái đề như thế thì mình mới có thể xử lý tốt hơn được. Okay, discuss both these views. Of course, you have to discuss them kind of equally, okay? Mình phải miêu tả, mình phải biện luận cả hai cái cách nhìn nhận này một cách gần như đồng đều nhau nha. And give your own opinion. All right, let's see how. Okay, then will be later because she will join the class. Anyway, let's go to Mr. Wu first. In this modern time, advertisement are used by almost all consumer-based company. Ngoài những công ty mà dựa vào khách hàng. Những công ty dựa vào người tiêu thụ đúng không? Đấy là những công ty dịch vụ hay? You mean service company? Yeah, service company. Why don't you just say service company? Because consumer-based companies, what company is not based on consumers to survive? Công ty nào mà chẳng phụ thuộc vào người tiêu dùng để sống? Yeah. You know, so this one just work. This one doesn't make sense. So service company to persuade customers to buy their products. Moment. Extremely successful. What others say due to many believe this method to be extremely successful. What others say that thì mình nên có một cái mạo từ quan hệ ở đây. You need a relative pronoun in here.
due to advertisement being now common. Wait a moment. So common that we no longer pay attention to it. I think it's let's just say nobody, okay? Yeah. Nobody pays much attention to it. No longer, không còn. Being so common nowadays. Nó nghe cái giọng văn nó sẽ ổn hơn. Being so common nowadays, due to advertising being so common nowadays. It sounds better. Nobody pays much attention to it for the valid reasons. And I will discuss them in this essay. Câu này nó bây giờ không còn xài, người ta không còn chuộng cái kiểu câu như này nữa. Cả hai nhận định đều có những lý do hợp lý của nó. Và tôi sẽ biện luận chúng trong cái bài luận này. I don't like it. I don't really think that it is a good way to write it, I think. Okay, they are okay, but you have to be aware of the style. Mình phải chú ý cái phong cách viết nữa. Yeah. If you want to get band 7, you need to get that, you know. And I always train my students to aim for band 7. Yeah. Okay. You don't even need a sentence. Thực sự câu này không cần thiết. Yeah. But let's see. Oh, whoopsie. 248. Yeah. Không sao, ở sau mình còn viết video We have a thêm lot nữa. of others, so we will see, okay, where to add more. Yeah, yeah. On one hand, the brands has increased tremendously, which in turn has made it possible for them to stay relevant without line marketing. Lên kế hoạch luôn marketing luôn. To keep up with forever changing. We don't say forever changing. We say ever changing, okay? Ever. Nó gọi là bây giờ cái từ đó bắt buộc mình phải biết thôi. Nó là cái từ hay dùng ever changing. It's something that people use nowadays, you know. Ever changing. Influencer marketing have turned out to be Tăng nói, this is spoken language, it turned out to be something. Thường là nhớ mấy cái phrasal verb đó, dùng cho speaking rất tốt, nhưng mà writing là một thảm họa. Remember to use phrasal verb in speaking, but to try to avoid them when you do writing, okay? Because it doesn't fit. Have become. Nó trịnh trọng hơn. It sounds more formal if you say have become very promising. Instead of very, how can we change it? Thay vì chữ very, thay bằng chữ gì? Significantly, extremely, incredibly, considerably. But in this case, I think you should say incredibly promising. Cực kỳ lạ, rất lạ, hứa hẹn. And the Air Jordan brand would be seen as one of the most successful references tham khảo thành công nhất.
nó không có nói rõ ràng là anh thành công trong chuyện mà thuyết phục con người ta mua đồ như thế nào, nó dẫn đến kết quả là mua đồ nhiều hay không. You need to write in a way that persuade people that okay, a lot of people have been buying and the sales has increased, for example. You know, nó là cái doanh số nó tăng lên hoặc là rất nhiều người đã mua đồ chẳng hạn, thì nó sẽ nói đúng là cái view này nó có cái ý là persuading us to buy things á, you know. You need this one as well, you know. Cái này là giống như là lý giải tại sao họ phải làm vậy. You are trying to explain why people have to do so. But you need to talk more about persuading people to buy things. Like, for example, talk about like increased sales or something like that, you know? Yeah. And Để this em biết one thêm is the để ways em that people do. This is the ways that people do. Đây là cái cách con người ta làm nè. And one example. But I still feel like you like the part where the sales has increased or something like that, you know? Thiếu một cái phần mà doanh số tăng lên cái gì đó. Yeah. Ok, để em viết lại cái đoạn này. Yeah. You need to write about something like sales has increased or more and more people have decided to buy things, to buy items. So, for example, something like that. Okay. Now, on the other hand, with all these companies trying to Attempt to with all these companies, you can use the word striving too. You remember this word strive, right? Yeah. Striving to achieve. Nó cái bài số 5 của vocab advanced. This is the fifth lesson for vocabulary advanced you get to learn before. Striving to do something. Mình dùng attempt to được không thầy? Nỗ lực, attempt to. Yeah, you can say attempt to push themselves. Yeah. Yeah. Attempting to push themselves on the market shelves. Số nhiều đi. Let's just say plural. Okay. We see. Oops. The number of advertisement. You don't have to say that. The number of advertisement on a daily basis has skyrocketed. Số lượng quảng cáo hàng ngày đã phóng lên như tên lửa. It can be seen as a promotion of posts on almost any social platform. It would not be wrong to say the entire internet is as driven. What? Như được lái bởi cái đó, như được vận hành bởi cái đó. Nguyên cả một cái mạng internet được vận hành như thế. To say the entire internet is as driven. Interesting. Cách viết lạ đấy. Yeah. It's weird. Ráng đổi kiểu này. Yeah, I know. Yeah. Do cái sự thật dĩ nhiên này, people now take these posts as a nuisance, như một sự phiền toái. Còn người ta coi những cái post này như là một sự phiền toái. Better than advertisement and try their best to avoid them. Cái số lượng rất là to lớn, nó defeats, I think, nó đánh bại cái mục đích này. Yeah. I think the right word is to negate. You know the word negative. So the verb of negative is negate. Nó làm cho bất hoạt. Inactivate, negate. Nó làm cho một cái nó không còn hiệu lực nữa.
To cause something to be invalid. Negate. Negation is a noun. Sự làm cho mất đi hiệu quả, hiệu lực. The sheer number negates the purpose of standing out. Nó làm để mất đi hiệu lực, mất đi cái hiệu quả. Cái mục đích là nó sẽ là hiện nó rõ ràng, nó đặc sắc. In the customer being hardly swayed at all, leading to customer being hardly convinced at all. At all sounds very spoken language, you know. At all, very spoken language. So I think the word sway, it's okay. To move slowly from side to side, di chuyển mà giống như là từ từ. Yeah. Slow motion. Yes, cause something to move or change. Giống như là dịch dời đó. Yeah, đúng rồi. Cái đây lấy It's từ a formal, reading. okay, formal mean control, influence, okay. Formal. But it's a noun. Let's check if it's a verb. Yeah, nó đâu. To persuade, yeah. So it means also convince or sway. Very good. Rất tốt. Cái đây lấy từ reading này. Reading. Oh, you got it from the reading. Very good. Có thể học được rất nhiều thứ từ cái reading. Yeah. Hello, Lynn. Are you there? Yes. Hello. Okay, I haven't corrected your writing yet, okay? I Okay. just missed a book now. I need to read this one again. No longer pay attention to it. Kiểu giống như là cái ý này á, nó là một cái ý phụ thêm nhưng mà Vũ lại chưa có khai triển ra thêm nữa. Tại vì cái này nó có nó có gần như là ba thứ nè, ba ý lớn nè trong cái đoạn này. So in this paragraph there seem to be three main thing, but this last point you did not expand further. Try to expand this last point. Yeah. Expand that way. Không, hai ý chứ, hai ý lớn. This is two main reasons. This is the first thing. First point. But it feels like this one you need to develop further. Nó cảm thấy như cái ý này. Một cái ý là do cạnh tranh dữ quá, đưa lên quảng cáo quá nhiều, nó dẫn đến là con người ta tìm cách tránh nó. Đó là một ý. Ý thứ nhì, đó là do cái số lượng lớn này á, nó làm bất hoạt đi, nó làm hủy đi cái mục đích của chuyện mà khác biệt, dẫn đến khách hàng khó lòng được thuyết phục. Thì có vẻ như là cái ý này cần phải được mở rộng thêm. Feels like this one needs to be expanded, you know. Yeah. Now in conclusion, if and when they stand out are efficient, efficient or effective, careful, từ nào phù hợp, efficient or effective. Hiệu quả. Có hiệu quả là effective nha, còn efficient là có hiệu suất cao về phần trăm, còn hiệu quả effective là có yes hay no thôi, chứ không có ở giữa. Dạ rồi. Effective is like you work effectively or you do not work effectively, yes or no. But efficient is a percent in between, you know. So this one is effective.
result the opposite of the intended. Trở thành những cái đối diện của những cái được trông chờ trước, của những cái được dự định trước, trở thành cái đối diện, cái đối nghịch của những cái được dự định trước, được dự tính trước. The opposite of the intended, I think. Okay, good now. Your turn. In a world driven by consumerism. Này vừa mới có lớp writing, lớp speaking buổi sáng, buổi trưa học về cái chủ đề mà bargaining nhé. Có nói về consumerism. We did talk about consumerism in class. Yeah. Trả giá. Bargaining, mặc cả trả giá. Yes. Consumer advertising activities like look for letting people let me be something. Let people be aware of products. Careful. To let someone do something. Nghe hơi văn nói đấy. It's a bit spoken, I think. Let someone do something. Let people be aware of products. Marketing. Educate. Letting people be aware of products tức là bây giờ người ta có được cho phép là có ý thức về sản phẩm hay không. Còn cái trong trường hợp này đúng ra phải là làm cho con người ta, gây cho con người ta có ý thức, chứ không phải là vậy tôi cho hay tôi không cho. Letting means like you allow or you do not allow, you know. But the right word here is making people aware. Là khiến cho người ta biết đến sản phẩm của mình á. Making people aware. To make people aware. No, I think to make people. Dùng make mà cộng tính từ làm sao? Make me sing, but make me. Oh yeah, make people be aware of products. Don't let me be misunderstood. Have you heard of that? Don't let me be misunderstood. It's a song in Kill Bill 1. You know that one? Kill Bill 1 is one of the bloodiest masterpiece from Tarantino, I don't know what his name is. Okay. Stated to opposite opinions, one of which is that advertisement without doubt. Wait. Nên dùng hiện tại hoàn thành đi, tại vì nó nói về từ trước cho tới tập bây giờ nó vẫn còn đúng. I think you should use present perfect because from the point of past until now, it's still relevant. You know, it's still true. They have succeeded, has succeeded in making people buy things. Buy things, mua những thứ này thứ kia, nghe rất là mơ hồ. It sounds vague. You say buy things. What things? Thứ gì? To purchase. Items. Mua vật dụng. To purchase items, it sounds better. And it sounds more specific. Nó nghe nó cụ thể hơn, nó bớt mơ hồ. The other is that advertising has been too common to be noticed. To something. Cẩn thận, cái này nó hơiต้องnói. It's a bit too spoken language. Be careful. Significant. Phải. Giống như em một chữ. Excessively common, because common is an adjective, so you need an adverb for it.
tính Yeah. từ nè, cho nên cái này phải dùng là adverb để mà bổ trợ cho nó. Has been excessively common to be noticed. Excessively là dư thừa. But let me see. Has been okay, overly đi. Overly common. Thông thường quá. So common, it's mean overly common, I think. Has been overly common to even be noticed. Câu này thực sự không vô thưởng vô phạt, không cần thiết lắm. This sentence is not absolutely necessary, you know. 275. Mấy cái câu kiểu vậy giống như của em á, là kiểu là cho nó đủ chữ. I know. You just want to fill in the missing blank. Dạ đúng How rồi, long chứ does it cũng take thật. you to do this one? How long did it take you to do this one? Yeah. Okay. One on, one man. Fruitful. Có vị, có hồn. Có vị. Hoặc là fruit là cái cây, fruitful là có vị. Hoặc là nó làm ra hồn, ra chuyện. Fruitful means like something that successful, I think, in a fruitful increase in buying force. Nó là sức mua. Basically, advertising is an act of letting someone know. To let someone know. Yeah. Careful. Cẩn thận nha, đôi khi nó có thể nó biến thành câu nói đấy. Careful, sometimes it becomes spoken language, you have to be careful. Thay vì ghi là letting specific people know, để cho những người cụ thể biết, thì mình có thể nói là thông tin cho con người ta. You can say that informing specific people. It sounds a bit more formal now, right? About one specific product in one particular context. Dùng cái specific lại lần nữa này. You repeat this word. Okay, one synonym of that, particular. Cụ thể. Ủa, cần ngữ cảnh không ta? We need particular context, huh? Thầy ơi, ý của em á là cái câu này để cho nó đúng với cái câu ví dụ đằng sau á. Đằng sau là sản phẩm là dành cho male audience, xong rồi tại sport event. Mình biết 3 cái luôn đúng không? You are trying to Đúng say rồi. three things like Nghĩa three là để cho nó khớp, things, right? nó khớp với lại cái đằng sau á, In nó là one, vậy. cụ thể in one appropriate context. Ở trong một cái ngữ cảnh mà phù hợp đi. In one appropriate in one appropriate context, for example. Trans are likely to some events scientific smell the example. Những người khán giả nam đi.
It sounds very actually it works, yeah. Cái ví dụ nó works, nó vận hành tốt, nó trong cái cách thuyết mà nó ổn. Answers appear with increase rationally. Wait, rationally. Check this one. Rationally. Một cách lý trí. That's the only meaning of that. Trong một cách dựa vào lý trí và suy nghĩ rõ ràng thay vì là cảm xúc lý tính. Rationally. Yeah. Tại vì cái chữ gì ta? Cái chữ mà cái gốc rễ radix, cái chữ radix trong tiếng Latin là cái rễ, thì là radically là suy nghĩ theo một kiểu mà gốc rễ, nguồn gốc. Rationally là giống kiểu suy nghĩ theo tận gốc của vấn đề, như là kiểu lý tính á. I think increased. Let's just say significantly, okay? Thanks to proper advertising. Cái câu này rất là quan trọng nha. This sentence is very important because it concludes that the idea that they are successful at persuading us to buy things, you know. Cái câu rất là quan trọng tại vì nó kết lại một cái chuyện đó là thành công trong chuyện thuyết phục chúng ta mua đồ, you know. Yeah. Em lại thiếu câu đó, cái bài của Chính em xác thiếu luôn. thiếu Vũ bị thiếu câu đó, nó cho nên nó làm cái bài nó kém cái độ mà thuyết phục là như vậy á. Dạ đúng Use rồi. this sentence, Mr. Vũ, to Yeah. make your essay much more convincing. Thay vì it will become annoying, it will become annoying. This is a bit spoken language, right? Nó hơi nghe văn nói. Yeah. Nè, có cách nào hay hơn không? It will become a source of annoyance. Dùng dạng danh từ nó hơn. Cái bài 25 của grammar á, có nói về vụ biến đổi thành danh từ. Nominalizations. Thì nó sẽ làm cho mọi thứ nó trịnh trọng hơn nếu mà biến đổi danh từ trong văn viết. So normally if you turn things into nouns, it makes the essay much more formal. A source of annoyance, một cái nguồn của sự bực bội. And didn't have to ignore it. Do not be bothered. Facebook advertising. Okay. Có thể được chứng kiến rõ ràng rằng it's clearly witnessed that nowadays so many Facebook users use advertisement to promote the same kind of product. The same. Familiar. Những loại sản phẩm giống nhau, những loại sản phẩm như nhau khác với là những sản phẩm nhìn na ná giống nhau, như nào. Hoặc là familiar là quen thuộc nha. Còn same kind of product là những sản phẩm nó cùng chủng loại khác nhau nha. Okay. Cùng chủng loại sản phẩm nó khác với lại những sản phẩm nhìn quen. Yeah. Familiar and same kind of products different to promote similar types of products. Similar. Knowing this. Tôi biết rồi nhé. Tôi biết rồi nhé. Knowing this. Có thể thay đổi bằng cách nào? Với cái kiến thức này, với cái hiểu biết này. With this knowledge in their possession. Với kiến thức này trong sự sở hữu của họ. Tức là sao? Họ có kiến thức này, họ biết điều này. With this knowledge in their possession, it means that they have that knowledge. They know about this.
Mình lặp lại chiếc Facebook hơi bị nhiều. You are repeating this Facebook a bit too much. Yeah. Cho nên sao? Mình This có thể social media giant, ông khổng lồ về mạng xã hội này. Dạ. Đó, cái đó là một cách để mà cho nó nghe nó có phong cách hơn đó. This is a way to make it sound more better, yeah. To have Nghe more hay ho style. thật sự luôn. Sorry? Nghe hay ho thì nghe hay ho á thầy. It sounds much better, right? Yeah. Ông khổng lồ về mạng xã hội này. As a function allow people to produce advertisement which they think are annoying. Cái khúc này nó hơi kém nè. This part's a bit lesser. It's a bit worse. Which they think are annoying. Mình có thể nói là which cái sự làm phiền được tìm thấy đó thầy. Which annoyance is found? Can be seen. In which annoyance is found? Dạ. Nó sẽ kiểu nó sẽ bớt phần nói hơn. Very good. Turn into nouns. How change to noun, you know? But here we say annoyance already. Careful. Chúng ta nói cái annoyance bên trên đây rồi nha. So a lot advertisement which are deemed, mà được coi như là which are deemed bothersome. Troublesome, bothersome. Yeah. Check this word out. It's a bit old-fashioned, so you have to be careful with this one. Annoying or causing trouble. Nó hơi bị cổ xíu rồi, cho nên là cẩn thận cái từ này xíu nha. Yeah. Maybe, but okay. Bothersome, they say in English, it's old-fashioned, but here in American English, they say it's okay. Yeah. Thì các Nhật Bản lại chấp nhận được, cho nên là it's fine. Don't use these words, okay? Therefore, advertising not successfully utilized this time. Vì thế, cái chuyện quảng cáo nó không được sử dụng một cách thành công lần này hoặc thời nay. Lần này. This time là lần này nha. Còn ở thời đại hiện nay thì là in this era. I think the right way to say is in this era. Yeah. Are you sure it's not being successfully utilized? So come on, we no longer pay attention to it. Vậy thì chỗ này mình viết lại cái câu cuối á thầy, cái câu đó, câu therefore á. Nó nên tập trung vào cái chuyện là bây giờ con người ta không còn để ý tới nó nữa, chứ không nên nói là không được sử dụng cái thành công nha. Nó thành công lắm đó, phải không đâu? Tại vì cái khúc bên trên này mình lỡ nói là nó gia tăng doanh số như vậy thì không lẽ mình phủ nhận nó không thành công hả? Here you already said that it's increased sales a lot, but now you say advertising and not successfully utilized. What? Doesn't make sense, right? Cẩn thận nha. Or you can just say that advertising or advertisement have
have had a incredibly low attention, have received had received an incredibly low attention. Vì thế những cái mẫu quảng cáo nó đã nhận được một cái sự chú tâm cực kỳ thấp. Tức là sao? Con người không để ý đến nữa, không chú tâm nữa. Yeah, it's better to say this. The people do not pay attention to it. Have received an incredibly low attention. In summary, advertising has good and bad sides. Cái này cũng bị nhầm rồi thầy ơi. What do you mean? Aha! Nhầm rồi, lạc đề rồi. They did not ask you to talk about whether it's good or bad. Oopsie. When used properly, it persuades people to buy things successfully. However, if abused by sellers as well as shown too much, bằng nói, spoken language. Advertisement can create a negative image for the product. So in short, seller must learn how to use advertisement wisely. Cái khúc này đã khuyên bảo, ok này. This one is about giving people an advice. So it's okay. So very spoken language. So therefore. Nhưng mà phần đằng trước phải viết lại. You need to rewrite the other parts. You need to rewrite this one. Okay. Okay. Lynn, are you ready? Yes. You sound tired. No, I'm in holiday, so it's a little bit You're on holiday. You're excited. And you're like, what do you have to learn today? I understand very well. Long time no see, Mr. John. So You haven't seen me for a long time, really? Really? 2 weeks. 2 weeks. So what did I do last week? I had a party. Okay. But that was Friday. No. It was Saturday, yeah. And then what happened on Sunday? That we did not have class. Ủa, thứ chủ nhật tuần rồi có bị gì mà bỏ không có học ta? Oh yeah, but we made up on Thursday, did we? Chúng ta có học bù vào thứ năm mà nhớ không? Dạ, có hôm thứ năm rồi xong thứ bảy. We have to make up some classes, okay? But I don't remember how many. Không nhớ là phải make up bao nhiêu nữa. Don't remember. But we will eventually need to make up, okay? All right. Bù một buổi thầy. Oh, just one? Dạ. Sure about it? Đúng rồi, một buổi như chủ nhật hay thứ bảy gì đó thầy bận đó. Chủ nhật hay bận hay sao? Thứ bảy thì bận gì đó. But I remember I made up for it already. Yeah. Coverage of the global internet networks. Sự bao phủ của mạng internet toàn cầu, the coverage of global internet networks. Too commonplace. It's too commonplace so that buyers often ignore it. If you write like this, you express a similar opinion that something play an important role in enticing consumers. It means that you totally support the first idea. Nên viết như vậy, tôi biểu đạt ra một cái ý tưởng, một cái ý giống như vậy rằng chuyện quảng cáo đóng một vai trò quan trọng trong chuyện
dụ dỗ những người mua hàng, tức là mình đồng tình với lại cái opinion đầu tiên. Ok. Sao mọi người dùng on the one hand, on the other hand hoài vậy? Phải có giờ nữa nha mọi người. Remember you need giờ here, okay? What's going on? Ý từ mới gặp nhau nhỉ? Và sai giống nhau luôn. You got it wrong at the same time. Interesting. Nếu mà em dùng hiện tại đơn như này chứng tỏ là một cái sự thật hiển nhiên. If you want to say this is a fact, you use present simple. Cái chuyện quảng cáo nó trở nên thấy khắp mặt khắp nơi, prevalent, do là cái sự xuất hiện thường xuyên của nó. Businesses utilize social networking sites such as YouTube or Facebook to unveil their merchandise. Lén màn những sản phẩm của họ. To unveil their merchandise as well as increase brand awareness. Gia tăng cái sự ý thức về nhãn hiệu in a market competition, trong sự cạnh tranh thị trường. Gia tăng ý thức về nhãn hiệu trong thị trường này đúng không? Hay vì là trong sự cạnh tranh thị trường như nào? They say that unveil the merchandise in the market, increase brand awareness in the market, but not market competition, you know. So be careful. Sometimes không phải cứ đắp chữ vô nhìn nó khó là được rồi nha thôi. Em phải hiểu được cái ý nghĩa của nó nữa. Em phải hiểu được liệu nó có phù hợp ngữ cảnh hay không nữa. Try to use words that you do know, okay? So sometimes if people just throw terms, throw like fancy words in there, don't expect it to be correct. If you just throw words you do not understand, okay? Advertisement often appear with frequency and repetition, leading to consumer who are bombarded with these advertisements every day. Cái chỗ này nó không có cùng phẩy luôn á. You do not need a comma because this one is a relative, definite relative clause, defining relative clause to give information about the noun consumer right next to it. Mệnh đề quan hệ xác định, nó bổ nghĩa cho cái danh từ ngay trước đó luôn, cho nó không có dấu phẩy nha. Leading to consumer who are bombarded with the advertisement every day. Often expressing negative attitude toward these. Okay. All right. Seldom portray the truth about their products. Cái khúc này nó giống như nó ủng hộ cho cái ý hai đúng không á? This one sounds like you are trying to support the second opinion, you know? Giống như là cái khúc này hoàn toàn nói về cái chuyện mà ý thứ hai, opinion hai đó. This one sounds like you're trying to talk about second opinion. Nhưng mà thật sự mà nó là nói cái nào trước cũng được sao? You can talk about the second opinion first, no problem. I think.
attract more people to believe in it. Hơi bị văn nói, this is a bit spoken language, you know. In order to receive more attention, đi. Let's just say in order to receive more attention. Receive more attention of customers. Nên nhận được nhiều sự chú tâm từ khách hàng. Oops, I concur that. Tôi đồng tình rằng. You do not need to say that, you know. Try to avoid using personal pronouns too much, you know. Maybe use one I in the whole essay. Có thể dùng một cái chữ I duy nhất trong bài essay thôi là đủ rồi, chứ đừng dùng nhiều hơn là I nha, đừng dùng nhiều hơn nha. Maybe just one I, okay? Let's just say that. Extraordinarily succeeds and it can be seen that. Có thể được nhìn nhận rằng đi. Nó né được cái chủ ngữ. If you say that it can be seen that, you do not have to mention who have seen it. Who is responsible for the action? Dùng thể bị động để mà nói được là né được là ai chịu trách nhiệm hành động. Hoặc là né được là ai là chủ ngữ. Firstly, the repetitive broadcast. Expose continuously. Một khi con người ta bị tiếp xúc một cách mà liên tục. Cẩn thận. Expose nó có thể có nhiều nét nghĩa. Về cái từ này nó có nhiều nét nghĩa nha. Nó có nghĩa là bị expose, bị bóc phốt á. Nhưng mà expose to something nó có nghĩa là tiếp xúc với cái gì đó. So expose to something means you are in contact with something. But to be exposed means someone exposed a truth about you. Một cái người đó lộ trần sự thật về mình. So be careful with this word, okay? Once people are exposed to it continuously, cái phút này rất quan trọng nha. This part is incredibly important, okay? Once people are exposed to it continuously, they could easily recognize and pay more attention to this brand. What brand? Một khi con người ta bị tiếp xúc với nó, tức là nó đây là cái advertising. It here it's advertising or advertisement. Một khi con người ta bị tiếp xúc với quảng cáo một cách liên tục, họ có thể dễ dàng nhận ra và chú tâm đến cái nhãn hàng này. Ủa, nhãn hàng này là nhãn hàng nào? What is this brand? You haven't talked about it. The advertised brand. Cái nhãn hàng được quảng cáo nha. Thì nó nghe nó mới thuyết phục. Em đọc lại em sẽ thấy được là tại sao ghi là nhãn hàng được quảng cáo. Một khi con người ta bị tiếp xúc với nó, tức là bị quảng cáo một cách mà liên tục, họ có thể dễ dàng nhận ra và chú tâm đến cái nhãn hàng được quảng cáo. Nó nghe nó hợp lý hơn không? Does it sound better? Logically. Tại vì nếu em ghi là this brand, ủa, cái brand nào vậy?
Mình chưa nói đến cái brand nào hết. You haven't talked about any brand before. So when you say this brand, people will be like, what? You know? Of course, they are still doing it, right? Coca-Cola vẫn đang làm chuyện đó, right? So they have been doing that from the past until now. So you should use present perfect. Simple. Cái chuyện này nó vẫn còn đang diễn ra mà, nó diễn trong quá khứ, hiện tại luôn mà. Nên dùng là hiện tại hoàn thành đơn. Coca-Cola has increased their brand awareness by investing considerable budget into television commercials, billboards, and posters. Cái này nó gọi là dấu phẩy. The Oxford comma, you know, dấu phẩy của Oxford đó. A phẩy, B phẩy và C. It's like A comma space, B comma space, and C. The Oxford comma. Okay, this is the first factor, right? Đây là nhân tố đầu tiên nè. Emotional appeal, sự hấp dẫn về mặt cảm xúc. Cái này là cái vụ thằng Thái Lan nó hay làm đó. This is something that Thailand advertising, the Thai advertising often have, you know. They often make like it's incredibly touching advertisement. Positive things, có thể đem đến những thứ tích cực. Thứ tích cực nghe rất là chung chung. It sounds very vague if you say they could bring positive things. You know? Let's say that. Okay, let's be more specific. Bây giờ mình có thể làm sao mà nghe nó cụ thể hơn đi. Có thể đem đến những cảm xúc tích cực đi. Let's just say could bring positive emotion. Because you haven't used the word emotion. Những cảm xúc tích cực đi. Because you use the adjective emotional, so now you can use the noun emotion. Mình dùng cái dạng khác của nó thôi, tính từ này đây thì là dùng danh từ đây được chẳng hạn. Meaningful messages would bring positive emotion as well as appeal to more buyers. Tuy rằng em nói là ví dụ một số cái chiến dịch quảng cáo nó đã quyên góp 10% cái lợi nhuận cho từng sản phẩm đến từ thiện, nhưng mà liệu nó có cùng ý nghĩa với chuyện thuyết phục chúng ta mua đồ không? Nó có thể là với mua đồ thì có thể ghi một câu đó là số lượng rác thải được tạo ra do con người ta vứt đi những của cải cũ để mua đồ mới đã gia tăng lên rất nhiều trong vài thập kỷ vừa qua chẳng hạn. Thì câu đó nghe rất thuyết phục luôn á. Về cái ý thứ nhất này,
like this sentence, okay, you said that commercial campaign donate 10% of profit on each product to charity. Okay, this is what they do, but it doesn't sound convincing enough that it has been successful at persuading people to buy things. You might say like, okay, the amount of products being made and bought has increased tremendously according to new research, for example. Or you can say that the amount of trash created by people disposing of their old items in order to upgrade their life, để nâng cấp cuộc sống của họ, has increased tremendously, for example. That sounds more convincing, you know, Miss Linh. Mình phải thuyết phục làm sao mà nó đụng vào những cái từ chính ở trên đây, you know. You need to convince people when they read it, and you need to really go along what they ask you to write, you know, in the essay title. Cho nên mới ghi đây là vẫn chưa đủ độ thuyết phục. Mà nếu chưa độ thuyết phục thì cái điểm CC nó vẫn không tốt lắm. If it's not convincing enough, your coherence and cohesion point would not be too good, you know, be careful. We say in conclusion, we don't say just say conclusion. Chúng ta nói là in conclusion, chứ không phải nói là conclusion, you know. Although advertising, it's not strange to everyone. Không ngộ, mặc dù việc quảng cáo nó không có ngộ nghĩnh với con người ta do là cái sự xuất hiện khắp nơi nhan nhản của nó. It's not strange. Let's just use the word. Strange. Có thể dùng phủ định kép. Unfamiliar to. You can use double negative, you know. Yeah. Phủ định kép. Not unfamiliar. Không có lạ lẫm. Không quen thuộc tức là lạ lẫm. Unfamiliar means strange, you know. So you can use double negative here. Not unfamiliar means it is familiar. Familiar. It's not unfamiliar to everyone due to its prevalence. It's still hardly successful in persuading more customers for enterprises due to its repetition and emotional attraction. Mặc dù chuyện quảng cáo nó không có là lạ lùng đối với nhiều người do sự xuất hiện nhan nhản của nó vẫn cực kỳ thành công trong việc thuyết phục nhiều khách hàng cho những cái doanh nghiệp lớn. Thuyết phục nhiều khách hàng cho những doanh nghiệp lớn, có bạn nói chuyện thuyết phục chúng ta mua đồ không? Nó không hoàn toàn bằng nhau nha. Có thể là em thuyết phục khách hàng cho những cái doanh nghiệp lớn nhưng mà họ không mua thì sao? Yeah, you can have more customers for enterprises, but what would happen if people don't buy? Or purchasing. Yeah, or if they don't purchase things, yeah. So that's why I said, what if they do not buy anything? Đó, lỗ hổng logic á. This is a loophole in logic. Lỗ hổng á. Loophole in logic. Okay, any question? Normally we have 4 essays, but now like 3 today. Any question, class? Please. Dạ, không thầy. No. You sure about that? Yeah. So this essay, it's not incredibly tricky. Yeah. Bài này không có hoàn toàn gọi là quá tricky đâu. Bài này ổn. Fine. Yeah. So that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn.
nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh đăng ký kênh á, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.